Thiên Kim thật giả khóc lóc đòi nhận người thân, đòi đổi lại thân phận Thiên Kim khu ổ chuột của tôi. Mẹ tôi chặn ở cửa không cho cô ta vào. Nó hứa, nó nói nó là con gái ruột của chúng ta. Ông mau ra nhận mặt nó đi. Ông đây bị tiểu đường, không muốn để con điên này nếm được vị ngọt đâu. Con là con gái vàng ngọc của bố mẹ mà. Không nhận con, bố mẹ sẽ hối hận đấy. Hối hận lắm. Tôi cười lạnh trong lòng, nếu bố mẹ nhận cô ta thì mới gọi là hối hận không kịp. Kiếp trước chính là cô ta. Lúc bố tôi trúng số 30 triệu tệ thì gia đình hào môn của cô ta sắp phá sản. Cô ta cũng khóc lóc nhận người thân để vào nhà. Sau khi vắt kiệt chút giá trị lợi dụng cuối cùng của nhà tôi, vì muốn độc chiếm tài sản mà phóng hỏa, thiếu chết cả nhà tôi. Bố mẹ ơi, năm xưa con bị ôm nhầm. Con mới là con gái ruột kiếp này của bố mẹ. Bố mẹ không cần con nữa sao? Con điên kia, mày không đi là tao xử mày đấy. Tin không? Ông, các người, chắc là cô ta quá sợ hãi. Quay đầu bỏ chạy, tốc độ nhanh như con thỏ bị giật mình. Thậm chí còn không để ý thứ bố tôi đang cầm ở tay kia. Căn bản không phải thắt lưng ra, mà là một cây súng nước. Đi gọi cái thằng ngủ đến mụ mẫm kia dậy đi. Nhà mình phải họp gia đình, nói chuyện đàng hoàng về chuyện kiếp trước, mẹ con và bố cũng. Đúng lúc này, trong phòng chuyển đến tiếng bố tôi hét lên. Chỉ thấy anh tôi Hứa Tâm lao ra như một cơn gió, không nói hai lời vác luôn bố tôi lên vai, chạy thục mạng ra phía cửa với tốc độ nước rút. Cháy rồi, chạy mau, chạy mau. Không có cháy, mày mau thả bố mày xuống. Suốt ngày chỉ được cái khỏe như trâu. Anh ơi, chúng ta trùng sinh rồi. Quay về 2 năm trước, cái con sao chổi Đường Hân Nhu vẫn chưa chính thức bước vào cửa nhà mình đâu. Tôi nhìn quanh bốn phía, những món đồ nội thất quen thuộc chưa bị ngọn lửa liếm qua. Trong không khí không có mùi khét, chỉ có mùi thơm cơm mẹ nấu bố vẫn khỏe mạnh. Đúng đó, không có vì sự phản bội của tôi và đôi chân gãy của anh trai mà tức đến trúng gió. Cảm giác may mắn và chua xót to lớn dâng lên trong lòng. Tôi không nhịn được bắt đầu cười ngây ngô. Nhà chưa cháy, bố cũng không trúng gió. Tốt quá, tôi là người đàn ông tin vào ánh sáng. Kiếp này chỉ trúng số chứ không trúng gió. Câu này nếu không phải ông đang quỳ dưới đất thở hồng hộc mà nói thì cũng có vài phần khí thế đấy. Sau khi kích động qua đi, cả nhà 4 người chúng tôi ngồi trong phòng khách. Bầu không khí trùng phùng có chút vi diệu, vui mừng và nặng nề. Mẹ, giờ mẹ trẻ quá, một sợi tóc bạc cũng không có. Anh lại quay sang tôi dang rộng hai tay, hốc mắt đỏ hoe. Em gái, đến cả em cũng vẫn bình an vô sự. Anh mà dám bôi nước mũi lên người em tát một cái cho anh biểu diễn tại chỗ xoay vòng đấy. Niệm Niệm, chân của anh không bị què nữa rồi. Ngon, ngon thật sự, cứ như mới mọc ra cái mới ấy. Sau đó cả nhà tôi nhìn anh ấy ở trong phòng khách như một con khỉ hưng phấn quá độ, nhảy lên nhảy xuống, thậm chí còn vén ống quần lên khoe với chúng tôi. Đôi chân dài lành lặn không tì vết của anh ấy, chân cẳng thì nhanh nhẹn rồi. Nhưng tôi nghi ngờ trong quá trình anh ấy trùng sinh, nào có thể đã bị tổn thương chút đỉnh. Kiếp trước bố tôi trúng số 30 triệu tệ, tuy là đeo mặt nạ đi nhận giải, nhưng vẫn vì đột ngột mua nhà mới xe mới, bị hàng xóm ghen ăn tức ở nhận ra. Kiếp này để không cho Đường Hân Nhu giống như con mèo ngửi thấy mùi tanh lại nhắm vào nhà chúng tôi. Cả nhà tôi nhất trí quyết định giả nghèo. Căn nhà tôi nhắm chúng kia trả rồi. Ngày mai tôi sẽ đến khu chung cư đó ứng tuyển bảo vệ. Mấy cái áo lông trồn của tôi cất hết đi khóa dưới đáy tủ. Mai tôi sẽ đi kiếm mấy bộ quần áo có miếng vá để mặc. Được thôi, chiếc Oxy của con Mai sẽ đi đổi thành con Santana cũ. Tan làm con sẽ đi chạy xe công nghệ kiếm thêm. Thế còn con vẫn đang học đại học, tạm thời tha cho con, tiếp tục sống cuộc sống bình thường của con đi. Thế là nhà tôi bắt đầu chiến dịch giả nghèo. Khí thế ngất trời. Bố tôi làm bảo vệ khu chung cư, mẹ tôi mặc áo và đi chợ với khí thế chém giá như chém người. Anh tôi lái con Santana nát đội mưa đội gió. Mặc dù xung quanh vẫn lưu truyền lời đồn bố tôi trúng giải độc đắc, nhưng cái tình trạng này của nhà tôi nhìn thế nào cũng chẳng dính dáng gì đến hai chữ có tiền. Còn tôi là người duy nhất trong cái gia đình nghèo này trông có vẻ bình thường. Rất nhanh đã bị Đường Hân Nhu định vị chuẩn xác. Lúc đó bố mẹ cô ta đang ép cô ta đi lấy lòng một gã trăng hoa. Cô ta không chịu, Ben lại đánh chủ ý lên đầu Thiên Kim thật là tôi đây. Giờ tan học, vì anh tôi nhận cuốc xe ghép, không thể đến đón tôi đúng giờ. Tôi vừa bước ra khỏi cổng đã bị Đường Hân Nhu chặn lại. Niệm Niệm, thực ra cậu mới là đại tiểu thư nhà họ Đường. Tớ chiếm quá nhiều lợi ích của cậu rồi. Tớ không thể cướp mối nhân duyên của cậu nữa. Nhân duyên hồi nhỏ cậu chính là đã có đính ước từ bé với thái tử gia nhà họ Quách. Nếu cậu mà gả qua đó là hưởng phúc không hết rồi, sẽ không phải sống khổ sở thế này nữa. Tôi cười khẩy. Cái tên thái tử gia khốn nạn Quách Tống Khải đó, qua miệng cô ta lại thành cái bánh ngon. Đúng là đại ân thành đại oán mà. Bà chị, kiếp trước nhà họ Đường sắp phá sản, cô ta dứt khoát gói ghém đồ đạc đến nhận người thân khóc lóc, kể lể bản thân bao năm qua cô độc thế nào, chưa từng cảm nhận được tình thân bố mẹ. Tôi nhất thời mùi lòng, cảm thấy mắc nợ cô ta, bèn đón cô ta về nhà. Kết quả thì sao? Cô ta quay đầu lừa tôi đi gặp bố mẹ ruột, thực chất là nghe lệnh bố cô ta, muốn tống tôi lên giường tên Quách Tống Khải. Nhớ lại kiếp trước, anh tôi vì cứu tôi mà bị vệ sĩ nhà họ Quách đánh gãy một chân. Bố tôi biết chân tướng thì tức đến trúng gió liệt giường. Mẹ tôi ngày nào cũng rửa mặt bằng nước mắt. Con Đường Hân Nhu kẻ đầu sỏ gây tội, vì muốn độc chiếm khoản tiền trúng sổ đó mà nhẫn tâm phóng hỏa thiêu chết cả nhà tôi. Quần áo cậu cũ thế này, chắc bên trong đến sợi lông cũng chả có. Cẩn thận cảm lạnh đấy. Trong áo khoác của tôi không chỉ có lông vũ ấm áp,
mà còn ẩn giấu thân hình nóng bỏng của tôi đấy. Ngại quá, tôi không thích Quách Tống Khải kiểu đó. Tôi thích mấy chàng trai hư hỏng cơ. Nghe nói thái tử gia họ Quách thường hay đi đua xe. Tính cách cũng rất ngang tàng, rất phù hợp với yêu cầu của cậu. Cậu vẫn chưa hiểu ý tôi rồi. Bây giờ tôi phải đi xem mắt đây. Niệm Niệm, cậu còn đi xem mắt? Đúng vậy, đối tượng tôi muốn tìm chỉ có xem mắt mới gặp được thôi. Kiếp trước cô ta cũng thường kể lể với tôi về ân oán hào môn, nói bản thân cô Động muốn làm bạn thân với tôi. Được, kiếp này tôi cho cô cơ hội đó. Chúng tôi đợi gió lạnh đi bộ nửa tiếng đồng hồ, đến một quán trà, nhìn thôi đã thấy rất bình dân. Bà mối đã đợi sẵn ở đó, vẻ mặt đầy toan tính. Đối tượng xem mắt của cháu đâu? Vẫn còn ở bên trong ấy, qua Tết là được thả ra rồi. Ngồi tù Á, trước đây từng xử vài người, giờ thì không xử nữa rồi. Đừng Hân Nhu mặt tái mét. Tôi bình thản hỏi, có anh không? Có. Cháu xem đứa nhỏ này nụ cười thuần khiết biết bao. Nhìn là biết người thật thà không tâm cơ rồi. Niệm, chúng ta mau đi thôi. Đại ca này vừa cười lên, nốt ruồi trâu trên mặt trông càng nổi bật hơn. Ái chà cô gái, cháu còn chưa gặp mặt mà đã thích rồi à? Đâu chỉ là thích, quả là chân ái. Giờ cháu muốn gặp anh ấy ngay. Cái này phải đợi sau Tết. Tôi không nói nhảm nữa, cầm cốc trà trên bàn lên uống một ngụm lớn. Nước trà đã nguội ngát. Sau đó, trước ánh mắt kinh hoàng của Đường Hân Nhu và bà mối, tôi lao một bước lên nhảy phát lên bàn. Tay chân lanh lẹ bò đến trước mặt bà mối, nhắm thẳng vào mặt bà ta, phun hết nước trà trong miệng ra, đồng thời túm chặt lấy vai bà ta hét lớn. Tôi không đợi được nữa, tôi phải gặp anh ấy ngay bây giờ. Không thì giờ tôi xử bà luôn. Để vào chồng gặp anh ấy. Anh con điên mày đừng có qua đây. Bà mối lăn lộn bò toài chạy mất dép. Quán trà chết lặng như tờ. Tôi nằm bò trên bàn, quay mặt nhìn sang Đường Hân Nhu đã co rúm ở góc tường, đang run cầm cập. Tôi khó khăn lắm mới gặp được người đàn ông mình thích. Cậu sẽ giúp tôi đúng không? Cậu không phải muốn làm bạn thân của tôi sao? Cậu giúp tôi đi mà. Cậu mất đi chỉ là một cái mạng, nhưng thứ tôi có được chính là tình yêu chân quý đấy. Cái não yêu đương nó mọc ra rồi. Khó chịu quá à. Đường Hân Nhu bị cơn phát điên đột ngột này của tôi dọa cho vỡ mật, hét lên rồi bỏ chạy trối chết. Lúc ra cửa còn bị bật cửa ngáng chân ngã, sấp mặt một cú đau đến người. Ra khỏi quán trà khoảng hồn rát vàng lên vạn vật. Anh tôi hứa tầm dựa vào chiếc xe Santana cũ nát, áo khoác bento lên dáng người rong rong cao. Cái nước mắt kia lại có vài phần khí chất nam chính phim Hồng Kông. Hôm nay đón em muộn, dùng cái này bịt miệng em, không được mách bố mẹ. Chỉ củ khoai lang mà đòi mua chuộc em. Anh tôi bảo tôi lên xe trước. Trong lúc đợi anh ấy vào cửa hàng tiện lợi bên cạnh mua nước, Đường Hân Nhu không biết từ xó xỉnh nào lại chui ra, chặn trước mặt anh ấy. Anh ơi, thực ra em mới là em gái ruột của anh. Nếu anh không tin, chúng ta bây giờ có thể đi xét nghiệm. Cô ta ở chỗ bố mẹ tôi và tôi liên tiếp đụng phải vách tường, giờ lại chuyển mục tiêu sang anh tôi. Đúng là kiên trì không bỏ cuộc. Em gái nào em không bị uống nước chứ? Mùa đông lạnh thế này mặc ít vậy. Có lẽ là do vẻ đẹp trai của tôi có tính mê hoặc quá mạnh. Đường Hân Nhu lại tưởng anh ấy đang quan tâm mình. Hai má ửng hồng, hai mắt rưng rưng. Anh ơi, rõ ràng em mới là em gái ruột của anh, nhưng anh bao năm nay lại đi cưng chiều một đứa không cùng máu mủ. Tôi ngồi trong xe sững sờ nhìn cảnh này. Cưng chiều tôi, anh tôi trong mắt cô ta lại là cuồng em gái cờ đấy. Cô ta đây là đang ghen tị với tôi. Đúng là điên thật. Cô bảo cô là em tôi. Đúng vậy, em gái tôi dám ăn phân. Cô dám không? Động tác của Đường Hân Nhu cứng đờ ngay lập tức, từ từ quay đầu lại nhìn tôi với vẻ không thể tin nổi. Lúc này tôi đang ngồi xổm dưới đất, nhặt củ khoai lang vừa nãy lỡ tay làm rơi, chuẩn bị vứt vào thùng rác. Bắt gặp ánh mắt của cô ta, tôi từ từ nuốt miếng khoai còn lại trong miệng xuống, thậm chí còn theo bản năng liếm liếm khóe miệng. Chỉ cần cô cũng ăn thì tôi tin cô. Giây tiếp theo, cô ta như gặp ma vung tay, múi chân bỏ chạy thục mạng quay lại trường học. Tin tức tôi và Đường Hân Nhu ôm đã lan truyền nhanh chóng. Cô ta tìm tôi vẻ mặt đầy tủi thân. Niệm, bọn họ đều hỏi tớ sao lại bị bố mẹ đuổi khỏi nhà. Tớ lỡ miệng nói hớ rồi. Cậu sẽ không trách tớ chứ? Mấy cô bạn thân bên cạnh cô ta lập tức nhao nhao lên bênh vực. Hân Như bây giờ là thiên kim thật sự của nhà họ Đường. Vui mừng còn không kịp. Sao lại trách cậu chứ? Đúng đấy, sau này có bố mẹ giàu có, được cả vào hào môn đều là cậu ấy rồi. Hân Nhu cậu đáng thương quá. Trà xanh quá thể, diễn xuất này tôi không phục. Lâm Niệm, cậu nói ai trà xanh hả? Thái tử gia nhà họ Quách sau khi xem ảnh cậu đã yêu cậu từ cái nhìn đầu tiên, đang trên đường đến tìm cậu rồi đấy. Các người mới là môn đăng hộ đối, tớ chỉ đánh rút lui thôi. Niệm tớ chúc phúc cho cậu. Đừng tưởng phát điên thì tao sợ mày. Quên nói cho mày biết, vị hôn phu Quách Tống Khải của mày là một tên biến thái đấy. Xem mày ở trước mặt hắn còn diễn điên khủng thế nào. Thế à? Vậy tao phải cảm ơn mày thật rồi. Mày điên à? Cảm ơn tao cái gì? Giây tiếp theo, sắc mặt cô ta thay đổi đột ngột như thể chịu ấm ức tay trời, lớn tiếng kêu gào. Niệm, cho dù tất cả những thứ này vốn dĩ thuộc về cậu cũng không thể bắt nạt tớ như thế chứ. Mấy cô bạn thân của cô ta nghe vậy lại súng vào, nhào nhào chỉ trích tôi ý thế hiếp người, ép tôi phải xin lỗi. Đường Hân Nhu khóc không ra nước mắt. Khó chịu lắm phải không? Nhân lúc cô ta đang ngẩn người, tôi mạnh mẽ đưa tay túm lấy tóc cô ta.
Trong tiếng hét chói tai của cô ta và mọi người, chuẩn xác ấn mặt cô ta vào trong bồn hoa bên cạnh, nơi có một bãi phân chó còn mới. Thấy chưa, giờ thì khóc được rồi đấy, như ý mày nhé. Sau lưng là tiếng khóc than xé ruột xé gan của Đường Hân Nhu và tiếng kinh hô của đám bạn thân. Còn tôi thì đầu cũng không ngoảnh lại mà bỏ đi. Cứ tưởng tin tức tôi công khai bắt nạt Đường Hân Nhu sẽ lập tức lan truyền khắp trường. Kết quả đợi đến chiều vẫn sóng yên biển lặng. Cái đám bạn thân tốt kia của cô ta thế mà tập thể lựa chọn mù lòa hết rồi. Tôi có chút thất vọng quay người lại, chạm mặt một đôi mắt bỉ ổi quen thuộc đến mức khiến người ta buồn nôn. Quách Tống Khải, hắn quả nhiên tìm đến rồi. Em chính là Lâm Niệm, vị hôn thê của anh à? Là gu anh thích đấy. Anh cũng không ngờ lại gặp em ở đây. Biết anh đợi em bao lâu rồi, không đợi đến mức giờ vẫn é bằng thực lực đây này. Anh còn định chủ động đi tìm em, không ngờ em lại tự dâng đến cửa anh của em. Ông đây không quen thằng què nào cả. Anh tôi không phải thằng què, anh ấy là Viên Ngọc Khuyết. Còn anh là một cục phân nguyên vẹn. Anh nói cái gì? Em có nói là em không thích phân đâu. Nghe thấy tôi nói thích hắn, trên mặt hắn lập tức trào dâng sự tự tin khó hiểu. Em tuy có chút nhan sắc, nhưng từ nhỏ nuôi ở ngoài chả có giáo dục gì. Hơn nữa bây giờ nhà họ Đường các người cũng nát rồi. Nói thật em không xứng với anh đâu, biết chưa? Kiếp trước chính là tên cặn bã này đã hủy hoại tôi, cũng hủy hoại anh tôi. Nhưng mà ở lại như em chơi đùa chút cũng không phải không được. Chơi đùa, em thích kích thích cơ. Cũng là một tiểu yêu tinh đấy. Đi, anh đưa em đến chỗ này hay lắm. Hắn đưa tôi đến một gian phòng chứa đồ ở tầng lửng. Ngay lúc hắn đưa tay định bật đèn, tôi đã ngăn lại. Đừng bật đèn, thế này kích thích hơn. Tiểu yêu tinh của anh đang đợi này. Tôi cố nén cơn buồn nôn trong dạ dày. Nghe thấy tiếng hắn tháo thắt lưng ra, mạnh mẽ ẩn công tắt đèn. Trong nháy mắt phòng chứa đồ sáng như ban ngày. Em làm gì thế? Không phải bảo em dẫn đường giúp anh sao? Anh cởi quần làm gì? Anh bị ngất khi thấy kim tiêm. Dám chơi ông? Còn có thứ quà đáng hơn nữa đây này. Dứt lời, tôi vừa lấy cái chổi ở góc tường, bổ tới tấp vào đầu và mặt hắn. Nhìn thì như đánh lung tung không bài bản, thực ra gậy nào cũng nhắm chuẩn vào hằng hắn. Tiện nhân, mày tin tao cho nhà họ Đường chúng mày xong đời luôn không? Còn có chuyện tốt thế sao? Vậy thì tôi càng hưng phấn rồi. Cuối cùng hắn ngã xuống đất, trước khi hoàn toàn mất ý thức, còn không quên đe dọa tôi. Mày biết đối đầu với nhà họ Quách có kết cục gì không? Bố tao nhất định sẽ xử chết mày. Đương nhiên biết kết cục khi đối đầu với nhà họ Quách, nhưng mà cái phòng chứa đồ này có một mặt tường là kính, nhìn xuyên thấu một chiều. Tiếc là lúc thi công lại lắp ngược, hãy bật đèn là bên ngoài nhìn thấy bên trong rõ một một. Mà bên dưới phòng chứa đồ chính là hội trường trường học đang tổ chức lễ kỷ niệm. Lúc này đang có cả ngàn giáo viên học sinh ngồi đó. Tính toán thời gian, video tôi đánh tơi tả tên yêu dâu xanh chắc là đã nhờ vào mạng lưới nội bộ hùng mạnh của lan truyền khắp cõi mạng rồi. Sau khi tôi báo cảnh sát, bố mẹ ruột của tôi và bố mẹ Quách Tống Khải, vợ chồng Quách Dũng cùng nhau được mời đến phòng học của trường. Mày mà không nghe lời, tao sẽ không nhận đứa con gái là mày nữa. Nghiện mẹ cũng đau lòng cho con. Nhưng may là chưa xảy ra chuyện gì lớn. Vì chuyện làm ăn của nhà họ Đường, coi như thôi đi. Thôi là thôi thế nào? Chuyện lớn đấy, chẳng phải con đã trừ hại cho dân rồi sao? Con trai tao mà có mệnh hệ gì, tao tuyệt đối không tha cho mày. Cô em gái nghe nói cô và bố mẹ nuôi tình cảm rất tốt. Bọn họ chẳng có bản lĩnh gì, nhà thì nghèo rớt mùng tơi nhỉ. Cô còn có ông anh trai chạy xe công nghệ. Cái nghề này rủi ro cao làm đấy nhé. Tôi hiểu, tôi biết, tôi không tránh được ông. Năm ngoái cô gái kiện Quách Tống Khải quấy rối tình dục kia, bà chính là dùng cách này để ép cô ấy rút đơn. Đúng không? Biết là tốt rồi. Tôi còn nghe nói 2 năm trước còn có một nữ sinh bị bà tung tin đồn, nói đời tư không trong sạch, chủ động quyến rũ con trai bà. Cuối cùng cô ấy chịu không nổi đáng nghĩ quẩn nhảy lầu. Sao cô biết? Cô đây là đang mớm cung à? Cô em gái, cô là cảnh sát sao? Tôi khai cái gì chứ? Vừa nãy tôi chưa nói gì hết nhé. Đường tổng, Đường phu nhân, hai người có nghe thấy tôi nói gì không? Không có, không sao. Cuộc đối thoại vừa rồi của các người tôi đã livestream toàn bộ ra ngoài rồi. Nếu không biết nói gì thì chúc Tết sớm các vị khán giả. Trong phòng livestream dứt lời, trợ lý của Quách Dũng hốt hoảng chạy vào. Quách Đồng, không xong rồi. Phòng livestream của ngài hiện tràn vào hơn 2 vạn người. Ngài ngàn vạn lần đừng nói lỡ lời. Toang rồi, từ giờ trở đi, tôi và người nhà tôi mà xảy ra bất kỳ tai nạn nào, người đầu tiên bị điều tra chính là ông. Đụng đến tôi như ông đi dép Lào mà đã trúng miếng sắt rồi. Kiếp trước bằng chứng bị hủy, kêu an không cửa, hoàn toàn khác biệt. Lần này tôi đã phơi bày bộ mặt xấu xa nhất của cha con họ Quách, trần trụi trước mặt hàng vạn cư dân mạng. Sau khi livestream kết thúc, ngày càng có nhiều người từng bị nhà họ Quách chèn ép đứng ra tố cáo đích danh. Cảnh sát nhanh chóng thành lập chuyên án. Cha con họ Quách rất nhanh đã bị giải đi điều tra. Cuối cùng Quách Tống Khải bị phán 20 năm, Quách Dũng còn bị tuyên án chung thân. Nhà họ Quách hiển hách một thời hoàn toàn sụp đổ. Có lẽ do tôi thể hiện quá hung hãn, rõ ràng là nạn nhân nhưng lại chẳng nhận được mấy sự đồng cảm. Chỉ có anh tôi vẫn ngày ngày sầm đánh không trượt, đưa đón tôi đi học, cầm lấy mà phòng thân. Còn nữa, đừng có nói chuyện với người lạ. Anh không thấy mấy tên biến thái còn sợ em hơn sao? Anh nghe bạn học em nói anh giống một viên ngọc khuyết. Không ngờ trong lòng em anh lại là như thế. Cái đó, kiếp này chân anh không què, nên cái chữ khuyết này cụ thể là chỉ não tàn đấy. Em gái cách cổng trường có 2 bước thôi, em mà không đi tin anh sút một phát em bay vào trong không. Đúng rồi, cái cảm giác này. Tôi vừa bước vào cổng trường đã bị một giọng nói đáng ghét gọi lại, là tên bạn trai cũ Lương Phàm. Kiếp trước hắn và Đường Hân Nhu tằng tiệu với nhau, nợ nần ngập đầu, kết cục thê thảm.
Sau khi trùng sinh, việc đầu tiên tôi làm là đá hắn. Không ngờ hắn lại chui ra đây. Lâm Nghiệm biết thân thế của mình rồi, mà còn suốt ngày dính lấy anh trai cô. Cô không thấy là rất không đứng đắn sao? Tôi thấy anh là tuyến lệ nối liền bàng quang, còn mắt bị thận hư, nhìn cái gì cũng thấy dơ cô. Cô là con gái sao có thể nói lời như vậy? Tôi đúng là nhìn lầm cô. Tôi không muốn để ý hắn. Tiếp tục đi về phía trước. Tôi biết cô bắt nạt Hân Nhu rồi. Xin lỗi em ấy đi, nếu không tôi không tha cho cô đâu. Xin lỗi thì không có cửa đâu. Hay là để tôi học tiếng chó sủa cho anh nghe nhé. Lâm Nghiệm, cô bị bệnh à? Giây tiếp theo tôi và hắn đồng thanh. Hân Nhu là cô gái đơn thuần nhất, lương thiện nhất tôi từng gặp. Tôi sẽ không để cô bắt nạt em ấy đâu. Cô, sao cô biết tôi định nói gì? Nói nhảm. Kiếp trước nghe anh tụng đến 800 lần, tai cũng mọc kén rồi, y như cái máy đọc lặp lại. Được rồi, chó sủa xong rồi, tôi đi đây. Lâm Nghiệm, cô của hiện tại khiến tôi cảm thấy buồn nôn. Biết rồi, thảo nào anh nói chuyện toàn mùi phân. Hôm đó tôi ấn mặt Đường Hân Nhu vào bãi phân chó, sau đó anh hôn cô ta rồi đúng không? Quả nhiên là chân ái chiến thắng tất cả. Phiền hai người khóa chớp vào nhau, đừng ra ngoài hại người nữa. Công ty của anh tôi phát triển thần tốc, nhưng cũng rước lấy đố kỵ. Thủ đoạn của công ty đối thủ cực kỳ thâm độc, mua chuộc người làm vườn, dùng nước sôi tới chất cây phát tài của công ty anh tôi. Để phản công, anh tôi lên kế hoạch một trận thương chiến giản dị tương tự. Nghiệm, lát nữa nhân lúc khốn nạn, em đội con mèo thần tài trước cửa công ty bọn họ thành cái này. Trong sách thương chiến không phải là đánh cắp bí mật kinh doanh sao? Thực tế chính là thế đấy. Cao cấp cái gì? Nhưng mà cái cờ thi đua này, bố bây giờ đang làm bảo vệ ở công ty bọn họ. Lát nữa anh bảo bố cúp cầu dao, em thừa cơ ra tay. Tại tiệc tối, oan ra ngõ hẹp lại đụng mặt Đường Hân Nhu. Lâm Nghiệm, loại người như cô cũng xứng đến những nơi thượng lưu thế này sao? Cô hạ lưu như thế còn đến được, sao tôi lại không thể đến? Giây tiếp theo một bóng đen vượt qua, anh tôi đã nắm chặt lấy cổ tay cô ta. Anh, sao anh lại có tiền như vậy? Nghe nói gần đây có một tỷ phú Ả Rập nhận một đứa con nuôi. Lẽ nào là anh? Tôi và ông ta không liên quan, và với cô càng không có quan hệ gì. Anh ơi, em mới là em gái ruột của anh. Có phải Lâm Nghiệm chia rẽ tình cảm không? Nó không phải người tốt. Ở trường nó bắt nạt em. Vừa nãy chính miệng nó thừa nhận rồi. Lời nó nói là thật đấy. Thấy chưa anh? Nó nhận rồi kìa. Nghiệm, anh dạy em thế nào? Tán thủ, vua đâu, tơ ân đâu đều học uổng phí cả rồi à? Em đã động thủ rồi mà mặt cô ta sao vẫn chưa lệch, vẫn còn đứng đây sủa được thế. Anh trai kêu Watashi, lần sau nhất định sẽ đấm lệch. Anh, cái miệng 37 độ của anh, sao có thể nói ra lời lạnh lùng như thế? Suốt ngày anh, cô định đẻ trứng à? Tôi thật muốn ném cô vào chảo dầu, xem là dầu bán hay là cô tiện. Miệng anh tô như có độc. Giữa mùa đông nghe mà thấy lòng ấm áp lạ thường. Các vị khách xung quanh bàn tán xôn xao. Lý tổng của công ty đối thủ nhân cơ hội chế giễu Hứa tổng, bắt nạt một cô gái yếu đuối không hay lắm đâu nhỉ? Cô ta mà ngã xuống hồ bơi, chắc cả hồ nước đều thành. Mắt Lý tổng nếu không dùng thì đi quyên góp đi, xem ra chị nhà sống với ông cũng vất vả lắm. Lý tổng, bà vợ bên cạnh trừng mắt lườm ông ta một cái. Anh tôi lặng lẽ kéo tôi ra xa một chút. Nghe nói bà Lý trước kia là vận động viên ném đĩa đấy. Đúng lúc này cạch một tiếng toàn trường tối ông. Bố tôi cúp cầu dao, rồi hiện trường hỗn loạn trong nháy mắt, kèm theo tiếng hét thảm thiết của Lý tổng. Tôi nhanh tay lẹ mắt mò đến cửa, đổi lấy con mèo thần tài. Sau đó theo anh tôi chuồn thẳng. Sau khi giả giàu thất bại, Đường Hân Nhu lại giở chiêu bài cũ dích. Cầm hoa cầm trứng tìm mẹ tôi. Cầm trứng tượng trưng cho tình mẫu tử, nhưng từ nhỏ con đã không cảm nhận được. Bác thích hoa hướng dương hơn. Hoa hướng dương có hoa ngữ gì à? Ít nhất lúc nghe mày đánh giám. Bà đây còn tiện thể cắn được chút hạt dưa. Mẹ, con mới là con gái ruột của mẹ. Đây là kết quả giám định con dùng tóc mẹ để làm. Con của tôi, con tôi đâu? Là ai đã ôm con tôi đi? Con là, hóa ra mày chính là mẹ mình. Bà đây coi mày là người. Mày lại cứ thích chui vào đám súc sinh. Xem bà có tát cho răng khôn của mày bay thành răng cửa, cho thẻ bảo hiểm y tế của mày nợ phí luôn không? Chiến lược của mẹ tôi bùng nổ, mãi đến khi cảnh sát tới mới lôi ra được. Nhìn Đường Hân Nhu bị tát sưng như đầu heo. Mẹ tôi như vừa tỉnh mộng. À, cô không phải mẹ mình à? Ngại quá nhé. Nhìn thấy cô khóc là tôi ngửa tay. Sở thích duy nhất của tôi là tác động vật lý lên trẻ con. Cô không để bụng chứ? Nhà họ Đường không bị phá sản, ngược lại sau khi nhà họ Quách sụp đổ, còn tiếp nhận không ít tài nguyên. Càng thêm nở mày nở mặt. Bố mẹ ruột của tôi vì thế đương nhiên không nhận tôi. Đường Hân Nhu vẫn là đại tiểu thư nhà họ Đường. Phong Quang Lâm Niệm hối hận chưa? Hôm nay tất cả những gì tôi có vốn dĩ phải là của cô. Bước ra khỏi cổng trường này, loại người hạ đẳng như cô sẽ không bao giờ còn tư cách ngồi cùng mâm với tôi nữa. Cô cứ ở trong cái nhà nghèo kiết xác đó mà phát điên đi. Mãi mãi không có ngày ngóc đầu lên được. Hôm nay là lễ tốt nghiệp của tôi. Người nhà tôi đều đến rồi. Bố mẹ cô đâu, họ bận làm ăn. Ai mà thèm quan tâm mấy cái sự kiện còn con này. Đúng rồi, anh cô đâu? Tôi dò la rồi. Căn bản không có nhân vật tầm cỡ nào tên Hứa Tầm cả. Suốt ngày đeo đồng hồ giả, chắc là vào tù rồi chứ gì. Đúng lúc này, người dẫn chương trình đọc đến danh sách khách mời. Phát biểu, cảm ơn ông Hứa Tầm đã hào phóng quyên góp cho trường. Đèn sân khấu chiếu vào phía bên cánh gà. Anh tôi Hứa Tầm và hiệu trưởng sóng vai bước lên sân khấu. Tôi và cô không giống nhau. Tôi không quan tâm cô có hối hận hay không. Bởi vì trong mắt tôi,
Cô mãi là một kẻ ngu ngốc hết thuốc chữa. Sau khi tốt nghiệp tôi vào làm ở công ty anh trai. Đường Hân Nhu cũng bắt đầu tiếp quản sản nghiệp nhà họ Đường, khắp nơi đối đầu với chúng tôi. Tan làm anh tôi mời tôi đi ăn thịt xiên chiên. Anh mặc bộ vesti đen thẳng thớm thắt cà vạt, trong tay lại cầm một nắm xiên thịt lớn, thảo luận với tôi chuyện công ty lên sàn. Cho nên bước tiếp theo gọi vốn là được. Lên sàn cứ từ từ đã. Nhà họ Đường cướp mấy dự án của mình rồi thì làm sao? Nhà họ Đường sắp toang rồi. Một cơn gió lạnh thổi qua. Giọng điệu anh bình tĩnh, ánh mắt lạnh lùng. Khoảnh khắc đó đúng là có vài phần giống tổng tài bá đạo trong tiểu thuyết. Chúng ta về nhà thôi. Anh mệt rồi. Anh mệt cái gì? Xem anh diễn tổng tài bá đạo. Ngón chân em có rút đến mệt đây này. Không bao lâu sau, dự án nhà họ Đường cướp đi, liên tiếp nổ ra vấn đề thua lỗ nặng nề. Anh là kỳ tài kinh doanh à? Sao anh biết mấy dự án đó có vấn đề? Lúc đó anh đấm ngực dậm chân là diễn à? Nói thừa, anh cũng trùng sinh giống em mà. Không đúng nha, kiếp trước tầm này chúng ta ngủ từ sớm rồi. Lẽ nào trận hỏa hoạn đó anh không chết? Sống sót và tìm được Đường Hân Nhu, báo thù cho cả nhà. Hốc mắt tôi ngực nước. Tầm nhìn nhé đi. Này, đừng có khóc đầy nhé. Em mà dám khóc anh bắt con chó đến liếm mặt em ngay. Tôi tức quá chỉ đành nín. Sau khi dự án của nhà họ Đường vỡ nợ, khuôn mặt thật của bố mẹ ruột tôi trên live stream tôi hòa giải bị đảo lại. Tập đoàn Đường Thị uy tín quét rác cổ phiếu lao dốc. Ngay sau đó lại bị điều tra thuế hàng trăm triệu tệ. Nhanh chóng tuyên bố phá sản. Bố ruột tôi chịu đá kích lên cơn đau tim qua đời. Đường Hân Nhu sau khi phá sạch gia sản nhà Lương Phàm thì bị đá. Biệt tâm biệt tích một thời gian, mà việc làm ăn của anh tôi ngày càng lớn. Chúng tôi chuyển vào biệt thự hàng xóm. Vẫn kiên quyết tin rằng là do bố tôi trúng số độc đắc. Khi nhà chúng tôi tham dự tiệc tất niên của giới kinh doanh, Đường Hân Nhu mất tích đã lâu lại xuất hiện. Hơn nữa cô ta bắt đầu bắt chước tôi phát điên. Mọi người phân xử đi. Tôi vừa sinh ra đã bị ôm nhầm. Bố tôi trúng 30 triệu tệ. Anh tôi mở công ty. Họ có tiền rồi là không nhận con cái nuôi nữa. Mẹ rồi còn đánh tôi giữa đường. Số tôi khổ quá mà. Lâm niệm đều tại cô cướp đi tất cả của tôi. Tôi phải húc chết cô không phải biết điên sao? Lại đây xem ai điên hơn tôi. Gia đình hạnh phúc từ lâu đã không phát điên nữa rồi. Cô muốn dùng ma pháp đánh bại ma pháp. À không được rồi con ơi. Con trở nên thế này là do nhà họ Đường không dạy dỗ tốt. Bố không trách con. Bây giờ Niệm Niệm và anh Tầm đều rất tốt. Người duy nhất bố mắc nợ chính là con. Bố em tưởng mình là Phật sống thật đấy à? Quên tiền xây chùa luôn đi. Đúng lúc này bố tôi làm một hành động khiến tất cả mọi người trốn mắt ngáp mồm. Ông lấy ra một hộp quà, rút ra một tấm thẻ ngân hàng. Hôm nay là sinh nhật con, trong thẻ có 3.000 vạn, mật khẩu là sinh nhật con, cầm lấy tiền mà sống cho tốt đi. Đó không phải quà sinh nhật định tặng con sao? 3.000 vạn đấy. Tôi nhìn Đường Hân Nhu nắm chặt lấy thẻ ngân hàng, chạy biến đi thật xa, cảm thấy choáng váng. Bố lấy đâu ra 30 triệu tệ? Tiền quyền góp khởi nghiệp hết sạch từ lâu rồi mà. Niệm Niệm, tấm này mới là bù đắp cho con. Bố thấy người trẻ nên dựa vào chính mình mà phấn đấu. Không biết xem hàng. Đây là thẻ phiên bản giới hạn. Trên mạng có người trả 3.000 tệ bố còn chưa bán đấy. Con tin bố mới lạ. Sau này chúng tôi nghe nói Đường Hân Nhu điên cùng cắm thẻ ở cây S-mem. Sau khi nhìn thấy dòng chữ nhỏ phía sau thì hoàn toàn trên đó viết tặng con 3 điều ngàn vạn lần phải mạnh khỏe, ngàn vạn lần phải lương thiện, ngàn vạn lần phải tin vào ánh sáng, quen thói sống xa xỉ. Trong lúc cô ta lẻn về nhà họ Đường trộm cắp, bị mẹ nuôi phát hiện. Trong lúc rằng cô ta lại tàn nhẫn bóp cổ người mẹ nuôi dưỡng mình hơn 20 năm đến sau khi sự việc bại lộ, cô ta bị phán tử hình. Trước khi thi hành án, tôi có đi gặp cô ta lần cuối. Cô ta tiều tụy không ra hình người. Nhìn thấy tôi lại như vớ được cọng rơm cứu mạng. Niệm Niệm giúp tôi viết một bức thư bãi nại đi được không? Tôi muốn sống. Tôi không phải con gái nhà họ Đường, nhưng cô có quan hệ huyết thống, cô cũng có thể viết mà. Tôi không cố ý đâu. Cô tha thứ cho tôi đi. Cô có cố ý hay không? Không liên quan đến tôi. Ngoài cái huyết thống ra tôi và mẹ ruột tôi không thân. Cô muốn xin lỗi thì đích thân xuống đó mà tìm bà ấy. Đều tại các người hại tôi. Là các người nhẫn tâm. Là các người không cần tôi. Tôi mới đi đến bước đường hôm nay. Đến cuối cùng cô ta vẫn không chút hối cải. Có một chuyện có thể cô không biết. Kiếp trước chúng tôi đã cho cô rất nhiều cơ hội rồi. Cho nên kiếp này cô hết cơ hội rồi. Bước ra khỏi cổng nhà tù, ánh mặt trời có chút chói mắt. Anh tôi đang dựa vào xe đợi tôi.